Kính chào quý vị và các bạn đang đến với chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới. Chương trình được phát sóng vào các ngày từ thứ Hai tới thứ Sáu hàng tuần trên kênh VTV9 Đài truyền hình Việt Nam. Thưa quý vị, đây là chương trình tin tức chuyên biệt về khu công nghiệp và hệ sinh thái sản xuất Việt Nam. Ngay bây giờ, hãy cùng điểm qua những thông tin đáng chú ý. Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu sản xuất công nghiệp tăng 10%, kêu gọi đầu tư 7 cụm công nghiệp mới. Thành phố Hồ Chí Minh hình thành không gian kinh tế đa trụ cột, mở dư địa lớn cho doanh nghiệp. Những cơ hội và giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp khi không gian kinh tế rộng mở hơn. 100 triệu đô la Mỹ mỗi hecta là mức trần xuất vốn đầu tư mới tại khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh vừa được Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông qua khi cập nhật danh mục các dự án thu hút đầu tư giai đoạn 2025-2030. Theo danh mục mới, thành phố tập trung kêu gọi đầu tư vào 3 nhóm chính gồm nghiên cứu, phát triển và đào tạo, sản xuất sản phẩm công nghệ cao, dịch vụ công nghệ cao phục vụ chuyển đổi số và tăng trưởng xanh. Đáng chú ý, Thành phố Hồ Chí Minh ưu tiên quỹ đất cho công nghệ lõi, bán dẫn, trí tuệ nhân tạo, công nghệ sinh học và trung tâm dữ liệu quy mô lớn. Các dự án đầu tư vào khu công nghệ cao tiếp tục được hưởng ưu đãi cao nhất về thuế, tiền thuê đất và thuế nhập khẩu. Thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh phát triển mô hình khu công nghiệp sinh thái, tận dụng lợi thế quỹ đất, hạ tầng và sự chuyển đổi của các khu công nghiệp hiện hữu nhằm hướng tới tăng trưởng xanh và bền vững. Theo các chuyên gia, sau sáp nhập, Thành phố Hồ Chí Minh trở thành vùng công nghiệp liên kết lớn nhất cả nước, mở ra cơ hội chuyển đổi từ mô hình công nghiệp truyền thống sang công nghiệp sinh thái, thông minh, tuần hoàn, carbon thấp. Thực tế triển khai tại khu công nghiệp Hiệp Phước cho thấy hiệu quả rõ rệt, với gần 66 tỷ đồng chi phí được tiết kiệm, cùng tiềm năng giảm hơn 22.800 tấn CO2 mỗi năm. Dòng vốn vào các khu chế xuất, khu công nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh năm 2025 bộc lộ sự phân hóa rõ rệt khi đầu tư trong nước tăng cao, còn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI sụt giảm ở quy mô cấp mới nhưng vẫn giữ vai trò chủ đạo trong tổng vốn đăng ký. Trong tổng vốn thu hút đầu tư trong năm đạt hơn 5,4 tỷ đô la Mỹ, vốn đầu tư trong nước đạt gần 2 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 19%, chủ yếu đến từ các dự án cấp mới. Ngược lại, FDI đạt hơn 3,4 tỷ đô la Mỹ, giảm gần 6% so với cùng kỳ. Vốn đăng ký mới sụt giảm mạnh nhưng vốn điều chỉnh tăng, cho thấy các doanh nghiệp FDI hiện hữu vẫn tiếp tục mở rộng sản xuất. Năm 2026, ngành công thương Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu chỉ số sản xuất công nghiệp tăng 10%, đồng thời kêu gọi đầu tư phát triển mới từ 5 đến 7 cụm công nghiệp theo quy hoạch. Theo Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, năm nay, ngành công thương tập trung thu hút nhà đầu tư phát triển các cụm công nghiệp mới, xây dựng chính sách hỗ trợ doanh nghiệp di dời vào khu cụm công nghiệp, tăng cường liên kết vùng Đông Nam Bộ, đẩy mạnh chuyển đổi số, xúc tiến thương mại, hướng tới tăng trưởng xuất khẩu 10% và hình thành khu thương mại tự do Thành phố Hồ Chí Minh gắn với cảng biển khu vực Cái Mép Hạ. Năm 2025, sản xuất công nghiệp ghi nhận đà bứt phá rõ nét khi chỉ số sản xuất công nghiệp IIP ước tăng 9,2%, mức cao nhất kể từ năm 2019. Theo Cục Thống kê Bộ Tài chính, ngành chế biến chế tạo tiếp tục giữ vai trò chủ lực với mức tăng 10,5%, đóng góp lớn nhất vào tăng trưởng chung. Cùng với đó, chỉ số tiêu thụ và số lao động trong các doanh nghiệp công nghiệp đều tăng, cho thấy xu hướng phục hồi và tăng trưởng tích cực của toàn ngành công nghiệp trong năm qua. Với quy mô GRDP ước đạt hơn 2,7 triệu tỷ đồng, chiếm trên 23,5% GDP cả nước, Thành phố Hồ Chí Minh sau sáp nhập trở thành trung tâm kinh tế lớn nhất Việt Nam. Không chỉ mở rộng địa giới hành chính, thành phố đang bước vào một giai đoạn phát triển mới, hình thành không gian kinh tế đa trụ cột, tạo dư địa lớn cho doanh nghiệp mở rộng quy mô, nâng cao năng lực cạnh tranh và liên kết sâu hơn vào chuỗi giá trị khu vực và toàn cầu. Tại doanh nghiệp xuất nhập khẩu này, không gian phát triển mở rộng sau sáp nhập đang tạo ra những thay đổi rõ nét trong tổ chức sản xuất và logistics. Khi các khu công nghiệp, cơ sở chế biến và hệ thống cảng biển chiến lược cùng nằm trong một không gian hành chính thống nhất, chuỗi cung ứng được rút ngắn, kế hoạch xuất khẩu linh hoạt hơn và chi phí vận hành được tối ưu. Doanh nghiệp cho biết, mô hình chính quyền hai cấp cũng giúp thủ tục hành chính thông suốt hơn, việc tuyển dụng lao động, thuê đất và mở rộng nhà máy thuận lợi
tạo nền tảng để nâng cao năng lực cạnh tranh trên thị trường quốc tế. Chúng tôi làm nhà máy ở Phú Mỹ, chúng tôi làm nhà máy Bình Dương. Tất cả những cái đấy nó đều về một cái chính sách chung của thành phố Hồ Chí Minh. Đó là một cái rất là điểm lợi và chúng tôi không phải đi đâu xa vì nó quá gần và nó có một cái rất phù hợp. Ở tầm nhìn dài hạn, không gian thành phố Hồ Chí Minh mở rộng sau sáp nhập đang được nhiều doanh nghiệp có vốn và thị trường quốc tế nhìn nhận như một cấu trúc phát triển chiến lược. Sự phân vai rõ nét giữa trung tâm quản trị, sáng tạo, khu công nghiệp công nghệ cao và hệ thống logistics cảng biển giúp hình thành chuỗi giá trị khép kín, rút ngắn thời gian từ thiết kế sản xuất đến giao hàng. Đây cũng là nền tảng để nhiều ngành, trong đó có dệt may, từng bước chuyển từ gia công sang vai trò đối tác chiến lược trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Cái việc mà kết nối giữa ba cái thành phố hiện lại với nhau thì nó tạo thành một cái chuỗi cung ứng nhanh hơn trong cái việc rằng là thiết kế sản xuất, và cái chuỗi cung ứng đó nó khép kín lại về thiết kế, về sản xuất, về công nghệ, về vận hành, về sáng tạo và kể cả về vấn đề logistics trong cái quy trình mà thiết kế sản xuất một cái sản phẩm mà đem lại cho khách hàng của mình. Các chuyên gia cho rằng không gian kinh tế mới như một chuỗi dây chuyền khép kín, bởi đây không chỉ là phép cộng về địa lý mà là sự cộng hưởng nguồn lực. Khi công nghiệp, logistics, tài chính và đổi mới sáng tạo được đặt trong một cấu trúc quy hoạch thống nhất, hiệu quả phát triển có thể tăng theo cấp số nhân. Không gian kinh tế mới mở ra nhiều cơ hội nhưng cũng đặt ra yêu cầu cao hơn về năng lực thích ứng của doanh nghiệp. Bài toán đặt ra là phân bổ nguồn lực hiệu quả, kết nối hạ tầng đồng bộ và tạo môi trường phát triển bền vững. Các chuyên gia cho rằng khi chính sách đủ linh hoạt và doanh nghiệp đủ chủ động, thành phố Hồ Chí Minh mới có thể biến dư địa phát triển thành động lực tăng trưởng dài hạn. Các khu chế xuất, khu công nghiệp được xem là một trong những động lực quan trọng thúc đẩy tăng trưởng sản xuất và thu hút đầu tư. Và để làm rõ hơn những cơ hội cũng như là các giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp trong bối cảnh này, thì chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới hôm nay xin được trao đổi cùng với ông Trương Văn Phong, Phó trưởng ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp thành phố Hồ Chí Minh, HEPSA. Dạ, chào ông Phong. Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình lần này. Ông có thể cho biết là việc mở rộng địa giới và kết nối vùng đang tạo ra những lợi thế gì cho doanh nghiệp trong khu công nghiệp, khu chế xuất, đặc biệt là về logistics, chuỗi cung ứng và giảm chi phí sản xuất không ạ? Có thể nói là sau sáp nhập, thành phố Hồ Chí Minh đã tận dụng tối ưu hóa cái lợi thế của cả ba khu vực. Dạ. Thì hiện nay thì cái hạ tầng giao thông của thành phố được đầu tư tương đối đồng bộ, hiện đại. Cái hệ thống kho bãi logistics cũng đã được kết nối với lại cái cảng biển Thị Vải, Cái Mép Thị Vải, thì nó tạo ra một cái chuỗi liên kết đồng bộ giữa cái hạ tầng giao thông với logistics, với cảng biển, cùng với việc quy hoạch đồng bộ cái phát triển khu công nghiệp. Đây sẽ tạo ra những cái lợi thế rất lớn cho các doanh nghiệp. Vậy thì về cơ chế, hạ tầng và thủ tục thì HEPSA đã tạo điều kiện ra sao để các doanh nghiệp yên tâm đầu tư mở rộng sản xuất trong thời gian tới ạ? Thì hiện nay hầu hết các cái thủ tục đã được các bộ ngành trung ương cũng như Ủy ban thành phố đã phân cấp ủy quyền cho HEPSA để thực hiện, từ cái thủ tục đầu tư đến quy hoạch, đến xây dựng, đến môi trường, đến lao động. Thì các doanh nghiệp chỉ cần nộp hồ sơ ở tại HEPSA thay vì phải đi ở nhiều sở ngành khác. Về hạ tầng thì chúng tôi cũng đang triển khai lập cái quy hoạch phân khu của các khu công nghiệp để làm cái cơ sở lựa chọn và kêu gọi nhà đầu tư. Chúng tôi cắt giảm hơn 30% cái thời gian giải quyết thủ tục hành chính cho doanh nghiệp và thực hiện số hóa toàn trình 100%. Như thế thì các doanh nghiệp có thể ở tại nhà hoặc tại công ty doanh nghiệp thực hiện nộp cái hồ sơ trực tuyến toàn trình, và chúng tôi thực hiện giải quyết thủ tục trên môi trường mạng, thực hiện ký số 100% để đảm bảo là nó nhanh nhất và nó giảm cái chi phí cho doanh nghiệp. Một lần nữa xin được cảm ơn ông Phong đã đến đây và mang đến rất nhiều những thông tin hữu ích. Vâng, thưa quý vị, với không gian phát triển được mở rộng, cùng lực đẩy từ các cải cách thể chế, hạ tầng và nguồn nhân lực, hệ thống các khu chế xuất, khu công nghiệp thành phố Hồ Chí Minh đang đứng trước cơ hội nâng cao chất lượng tăng trưởng, tham gia sâu hơn vào chuỗi giá trị khu vực và toàn cầu. Chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới hôm nay xin được khép lại tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các số tiếp theo.